Và cái vòng quay này anh sẽ trả cho em. Nào là nước miếng, nào là bê bê bê, nào là... Kính thưa quý vị, ngày hôm nay Trương Thị Vinh đã đưa tôi vào vòng chua cay này. Lăng Vĩ Dạ, sống ở trên đời ơn đền quán trả. Tối đêm nay một đêm duy nhất tại sân vận động Bảy Ruột cái mới sẽ có chương trình múa lửa xiết nuốt chanh. Quý vị hãy đón xem và giới thiệu những người cùng đón xem. Có chia cho Lan Ngọc miếng không? Có chứ, Lan Ngọc phải chịu giùm em 10 miếng chứ, em chỉ mong số 2 thôi. Số 10 là của Lan Ngọc. 4 miếng. Ôi buốt răng luôn á nè. Thôi chị ơi đừng cù quá. Nhai Ngọc, nhai Ngọc. Nhai nước. Cái này ta gọi là cái gì? Nghiệp chướng. Đội thắng có 3 người và đội thua có 3 người. Mỗi người của đội thua sẽ được đội thắng quay một con số, sau đó cho ăn một món ăn mà ban tổ chức đã quy định. Đây, Kỳ Duyên chọn ai? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. Ngân. Ủa đếm chi à? Ủa vậy đếm chi à? Bây giờ chúng ta sẽ quay theo chiều thuận kim đồng hồ. Đây là những con số. Ví dụ số 8 thì sẽ ăn 8 cái ở trong cái lòng đó. Còn nếu số 8 mà có cộng thêm cái này là cái món ăn thì có một món ăn riêng nữa. Cái này là sẽ bị thọc lát một cái. Cái này bị quánh vô mặt một cái. Cái này bị hung một cái. Cái này bị thêm một cái điều hình phạt bất kỳ mà Kiều Duyên muốn. Cái này là sẽ quay thêm một lần nữa để cộng cái con số vô. Duyên trước khi quay chị nói nghe là mình còn gặp nhau nhiều lắm á Duyên. Rồi quay. Thế bây giờ chị muốn vào cái gì? Chị muốn vào Số 2. Số 2 Thì nó sẽ ra số 12. 2. My God. 12 là gì vậy? Đây, Yeah. 12 miếng à? Kỳ Duyên đã quay vào số 12, có nghĩa là Thúy Ngân phải ăn 12 lát chanh. Wow, Lan Ngọc miệng thơm lắm nha. Mời lát thứ nhất. Lát nữa với nó chị dạ 12 luôn nha. Mời lát thứ nhất. Tất cả chúng ta chuẩn bị quýu giò. Hình như em nãy em bịt miệng anh đúng không? Anh biết hết. Xin lỗi, tôi đã bị chảy nước miếng rồi. Hay là mình lấy 12 miếng xếp đều xong rồi dồn vô cho nhanh không? Tùy cách ăn của họ. 2 miếng. Có chia cho Lan Ngọc miếng không? Có chứ, Lan Ngọc phải chịu giùm em 10 miếng chứ, em chỉ mong số 2 thôi. Số 10 là của Lan Ngọc. 4 miếng. Bé có duyên đi. 5 miếng. 6 miếng. Chà, cái miệng size L mới đút vô nổi nha. Mấy rồi? 12. 9, mới có 9 nè, bớt ăn vàng. Ủa anh cái này là ăn phải ăn cả vỏ luôn hả? 10. 10. Đâu, sao lại như thế hả Duyên? Làm gì Đâu, có em chuyện ăn hỏi cả mà. vỏ hả em ơi? 11, nhanh nào. 12. 12. Hơn một trái đó. Mình là đồng đội, có phước cùng hưởng, có quà cùng chia. Không có đâu. Đồng đội em tráo trở ghê. Ôi buốt răng luôn á nè. Chia làm 2 đi. Để em ăn hộ cho 3 miếng. Sao lại 3 miếng hả chưa? Sao lại 3 miếng hả Duyên? 10 miếng đi Duyên ơi. Người ta ăn hộ là mừng rồi, mày đặt trả giá nữa. Rồi 5 miếng. Trời ơi, chẳng lẽ đội người ta làm được vậy mà mình không có làm cho đồng đội mình? Yeah. Chị mất mặt quá, chị thấy Không, chưa? không, không. Chị sẽ giúp em lau miệng cho em. Ăn đi. Trước sau thì cũng đến họ, đau thương sắp đến họ rồi. Ghê quá thiệt, nổi da gà luôn á. Nhả ra đi, nhả ra đi. Rồi, người tiếp theo Minh Triệu, mời quay. Chọn ai? Chị quay đi cưng. Làm Vĩ Dạ. Quay là việc của em, ăn là việc của chị. Sao em không để dạ cho anh? Muốn làm gì đó thì làm. Đúng rồi. Anh muốn dạ. Anh muốn em
Lần đầu tiên trong chương trình này Vinh muốn dạ. Trương Thế Vinh tuyên bố là muốn dạ trong chương trình 7 nụ cười xuân. Mà không phải muốn dạ hạnh phúc mà muốn dạ đau đớn. Mời Triệu quay cho Ninh Dương Lan Ngọc. Rồi em sẽ nhường cho đồng đội của em. Ngọc qua đây cưng. Hồi nãy chị có nhớ không, em rất yêu thương chị. Đứng gần lại đây. Ví dụ như mà chị quay lại gần tới số 12, em thổi hiểu không? Em thổi cho nó qua 5 cộng cái gì đây nè. Chị chưa biết đó là cái gì hiểu không? Cậu xin trời Phật con cũng ăn ở rất là tốt, luôn yêu thương đồng đội. 2 miếng. 12, 2 miếng. 10 thôi, 10 2 thôi. miếng. 12. Định mệnh đã sắp đã. Đỉnh cao. Cái này trời. ta gọi là cái gì? Nghiệp chương. Nghiệp quá. Mời ăn. Ngân, em nhớ hồi nãy người ta quay lưng với em không? Đúng. Chị có ăn giùm em 3 miếng không? Không em. Em hứng có chị đúng thôi. rồi. Chị xếp giùm cho em Lấy thôi. lên. Em ăn giùm Ngân rồi bây giờ em hứng có Đây chị. để em lau cho chị, không khăn này khăn sạch mới lắm, chị Ngọc không thích. Cái miệng em bé tí teo. Thì mình chia 2 lần ha. Cái sai miệng nó không được đâu. 3 lần chua nó mới đau, nó mới đau nữa. 2 lần chua nó mới đau. Ngọc ơi, Ngọc hiểu cảm giác này lúc nãy không Thật Ngọc ra là ơi. em có thể ăn tất cả mọi thứ. Thôi chị ơi đừng cố quá. Nhai Ngọc, nhai Ngọc. Nhai nước, nhai nước. Bỏ ra, bỏ ra. Lần thứ 2. Ghê lắm á. Rồi, Vinh. Lần thứ 2. Thưa quý vị, tôi biết quý vị nhìn Lan Ngọc, nhìn Thúy Ngân đau. Ngọc. Dạ em sợ quá Ngọc ơi. Nhìn Lan Ngọc với lại nhìn Thúy Ngân đau là quý vị buồn. Nhưng nhìn Lâm Vĩ Dạ đau là quý vị phái lắm đúng không? Trương Thế Vinh, mình còn gặp nhau dài lắm. Dạ, cái vòng quay này anh sẽ trả cho em. Nào là nước miếng, nào là bê bê bê, nào là anh trả hết cho em. Em xin mượn lời của chị Harry, đó là cuộc chơi thì ngắn mà cuộc đời thì dài. Mời anh quay. Được, chấp nhận. 12 anh ơi, 12. 12. Bây giờ vô số 12 cho tôi xỉu luôn á. Con số 10. Yeah. Bộ Việt Nam vô địch hay gì mà dơ cao chứ. Không thể tin được. Trong khi á, bên này là toàn là mấy đứa em ruột của anh không á. Không biết, vui trong lòng. 3 miếng trước đi. Không, chị chơi một lúc. À thì chơi một lúc à? đây, 3 này, 6 này. Chị già chứ chị gân dữ lắm. 7 nè. 12 này. Chị già ơi. Theo tôi nghĩ giờ này chắc khán giả đang chuẩn bị vỗ tay. Đừng đông mãi giỏ mà. Được, được, được. Trương Thế Vinh, cảm ơn anh. Không tin được. Ăn và hãy nhớ cái đoạn. Được, được, được. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay Trương Thế Vinh đã đưa tôi vào vòng chua cay này. Lâm Vĩ Dạ, sống ở trên đời ơn đền quán trả. Tối đêm nay một đêm duy nhất tại sân vận động 7 ruột cái mới sẽ có chương trình múa lửa xiết nuốt chanh. Quý vị hãy đón xem và giới thiệu những người cùng đón xem. Vô. Anh đi hơi nhiều rồi đấy. Anh đi chị. Trời ơi, cao, cao. Bóp bể rồi. Hey! Hey, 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 hey. Anh nói không tính Hey, hey, hey. Ăn bớt hê. Ok là hey. Dắt hết nước rồi. Hey. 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 để em mượn. Em đừng có làm như vậy. Hết nước thôi. Em đừng có phá tay. Hey. Hey.